Xin chào các bạn. Nepal, tên chính thức là Cộng hòa Dân chủ Liên bang Nepal. Đây là quốc gia không giáp biển tại Nam Á, nằm giữa khu tự trị Tây Tạng của Trung Quốc và Ấn Độ, cách Bangladesh 27 km từ mũi Đông Nam. Nhìn trên bản đồ, đất nước Nepal có hình dạng giống như một chiếc thang trải dài 241 km từ Bắc đến Nam và 850 km từ Tây sang Đông. Nepal có diện tích không đáng kể, chỉ 147.181 km vuông, gần bằng một nửa diện tích của Việt Nam và là nơi sinh sống của 28.827.000 người. Nhờ các cuộc di cư quy mô từ Tây Tạng về phía Đông Bắc Ấn Độ đến Nepal trong quá khứ, mà ngày nay đất nước này trở thành một quốc gia đa văn hóa và đa sắc tộc với 25 dân tộc và hơn 100 ngôn ngữ khác nhau. Trong đó tiếng Nepal là ngôn ngữ chính của đất nước và được sử dụng rộng rãi hơn cả. Hầu hết dân số của Nepal đều theo Hindu giáo, chiếm khoảng 81,3% dân số. Ngoài ra còn có Phật giáo chiếm 9%, Hồi giáo 4,4%. Còn lại là theo chủ nghĩa vô thần hoặc các tôn giáo khác. Một trong những nghi lễ độc đáo của Hindu ở Nepal là hỏa táng ngoài trời. Địa điểm hỏa táng nổi tiếng nhất của Nepal là đền Pashupatinath ở thủ đô Kathmandu. Khi một thi thể được đưa đến đây, sẽ được rửa sạch và quấn lại bằng vải trắng hoặc vải vàng cùng với gạo và hoa cúc. Giàn thiêu được đốt lên sau khi đổ bơ, dầu, quần áo đắt tiền hoặc những đồ vật mà người đã khuất yêu thích. Cuối cùng, người thân sẽ rắc tro cốt của người đã khuất vào dòng sông thiêng với hy vọng linh hồn của họ sẽ sớm được tái sinh trong một hình hài khác. Đặc biệt là các nghi lễ này được thực hiện công khai trước tất cả người thân và khách du lịch. Tuy nhiên, việc hỏa táng cũng làm cho dòng sông Bagmati trở nên ô nhiễm nặng nề do đống tro tàn ở các sông và chất thải ở các khu vực lân cận. Không khí ở đây cũng đầy khói bụi do việc thiêu xác với số lượng lớn mỗi ngày. Về quốc kỳ, Nepal là quốc gia duy nhất trên thế giới có lá cờ không phải là hình chữ nhật hay hình vuông, mà là sự kết hợp giữa hai bút hiệu hình tam giác đơn lẻ. Màu đỏ tượng trưng cho lòng quả cảm của dân tộc, đường viền màu xanh là biểu tượng của sự hòa bình, mặt trăng tượng trưng cho sự điềm tĩnh, còn mặt trời thể hiện cho sự dữ dội và quyết liệt. Khẳng định rằng người Nepal sẽ luôn chiến đấu để bảo vệ lãnh thổ của họ khỏi bất kỳ kẻ thù xâm lược nào. Đồng thời, cũng thể hiện niềm tin rằng Nepal sẽ tồn tại lâu dài và vĩnh hằng giống như mặt trời và mặt trăng. Về hành chính, lãnh thổ Nepal được chia thành 7 tỉnh, bao gồm tỉnh số 1, tỉnh số 2, tỉnh Bagmati, tỉnh Gandaki, tỉnh Lumbini, tỉnh Karnali và Sudu Pachim. Ngoài ra, Nepal còn có một vùng lãnh thổ tranh chấp với Ấn Độ nằm ở phía đông bắc. Khu vực này hiện đang do Ấn Độ quản lý. Thủ đô của Nepal là Kathmandu, hay còn được gọi là thành phố của những ngôi đền. Nó nằm ở độ cao khoảng 1.400 m so với mực nước biển, trong thung lũng Kathmandu, thuộc tỉnh Bagmati, ở miền trung Nepal, và là thành phố đô thị lớn nhất cả nước với dân số 1.442.000 người. Kathmandu được TripAdvisor xếp hạng thứ 3 trong số 10 điểm du lịch hàng đầu trên thế giới và đứng số 1 ở châu Á. Thành phố được coi là cửa ngõ của dãy Himalaya của Nepal và nó cũng chứa đựng một số di sản thế giới. Về địa hình, Nepal là một trong số những quốc gia có địa hình hiểm trở và khắc nghiệt nhất trên thế giới, với khoảng 75% lãnh thổ được bao phủ bởi núi. Từ Bắc đến Nam, Nepal có thể chia thành 3 vành đai vật lý kéo dài từ Đông sang Tây, bao gồm vùng Himalaya ở phía Bắc, vùng đồi núi ở giữa và khu vực đồng bằng Terai ở phía Nam. Đầu tiên là vùng Himalaya. Đây là khu vực núi cao, thường độ cao trên 4.000 m so với mực nước biển và chiếm khoảng 16% diện tích lãnh thổ. Tại đây có 8 trong số 10 đỉnh núi cao nhất thế giới, trong đó có đỉnh Everest, cao 8.849 m, là đỉnh cao nhất Nepal, cũng như đỉnh cao nhất thế giới. Vùng Himalaya cũng là khu vực ít người sinh sống nhất của Nepal vì nó có khí hậu cực kỳ lạnh giá và hầu như các đỉnh núi quanh năm đều có tuyết bao phủ. Nó chỉ chiếm khoảng 7% dân số cả nước và chủ yếu là cộng đồng người Sepa. Họ sống tập trung trong các khu định cư lâu dài ở độ cao dưới 4.000 m. Việc di chuyển bằng đường bộ ở đây cực kỳ khó khăn, còn đường hàng không thì lại rất tốn kém. Du khách đến đây có thể trải nghiệm nhiều hoạt động du lịch thú vị, như đi bộ xuyên qua các khu rừng với cảnh quan ngoạn mục hay leo núi và trượt tuyết. Trong đó, việc chinh phục đỉnh Everest từ lâu đã được coi là một trong những hoạt động du lịch khám phá mạo hiểm nhất ở Nepal và nổi tiếng nhất trên khắp thế giới. Vào mùa xuân hàng năm, hàng trăm người từ khắp nơi trên thế giới đã phải bỏ ra một khoản tiền không nhỏ để có được một vé trong chuyến phiêu lưu đặc biệt này. Mặc dù trước khi tham gia vào hành trình, tất cả người leo núi đều phải vượt qua sự kiểm tra nghiêm ngặt về tình trạng sức khỏe. Nhưng khi lên tới gần đỉnh, nhiều người vẫn bị say độ cao, thậm chí khó thở, hoặc nhiều trường hợp bị phù não vì thiếu oxy và thời tiết quá khắc nghiệt. Ngoài ra, lở tuyết cũng là mối nguy hiểm chính, dẫn đến nhiều thương vong đáng tiếc trên hành trình lên đỉnh Everest. Tính đến năm 2019, có hơn 300 người đã chết trong những chuyến hành trình thám hiểm này. Hiện nay,
Khu vực đỉnh Everest cũng đang là vùng tranh chấp lãnh thổ giữa Nepal và Trung Quốc. Năm 1960, Nepal tuyên bố chủ quyền với đỉnh núi khi Thủ tướng Biseswar Prasad Koirala đang có chuyến thăm ở Trung Quốc. Năm 1961, vua Mahendra của Nepal tuyên bố toàn bộ đỉnh Everest nằm trong lãnh thổ nước này. Về phía Trung Quốc, một tài liệu do quốc gia này công bố năm 1998 cho thấy Bắc Kinh từng đề nghị chia đôi đỉnh núi này với Nepal, nhưng cho tới ngày nay, tranh chấp này vẫn chưa được ngã ngũ. Khu vực địa lý thứ hai của Nepal là vùng đồi núi nằm giữa về phía nam vùng Himalaya. Khu vực này chiếm khoảng 68% diện tích lãnh thổ, có độ cao từ 1.000 đến 4.000 mét và không có tuyết. Tại đây có khí hậu ôn hòa và đất đai màu mỡ hơn so với vùng núi cao Himalaya. Cũng như vùng núi phía Bắc của Việt Nam, do thiếu đất canh tác, cho nên người dân khu vực này đã đào một số ngọn đồi thành những ruộng bậc thang trù phú để trồng lúa nước, lúa mì hoặc khoai tây. Đây cũng là nơi sinh sống của khoảng 45% dân số cả nước, nhưng họ tập trung chủ yếu ở thung lũng Kathmandu và thung lũng Pokhara. Thung lũng Kathmandu có hình dạng như một chiếc bát nằm úp, nằm ở độ cao 1.425 m so với mực nước biển. Đây là trung tâm văn hóa và kinh tế của Nepal và có tới 7 địa danh được UNESCO công nhận là di sản thế giới. Đó là quảng trường Bharatpur Duba, đền cổ Changun Narayan, đền Pasupatinath, bảo tháp Bodhanath, quảng trường Kathmandu Duba, đền Swayambhunath và quảng trường Patan Duba. Còn thung lũng Pokhara nằm cách Kathmandu 140 km về phía tây. Nó được ví là hòn ngọc của Himalaya với vẻ đẹp thiên nhiên kỳ vĩ và nhiều hồ nước trong xanh. Trong đó, hồ Phewar là hồ lớn nhất ở thung lũng và là hồ lớn thứ hai của Nepal. Ngoài ra, thung lũng Pokhara cũng nổi tiếng là điểm xuất phát của nhiều con đường mòn đi bộ và thám hiểm Annapurna. Hầu hết những người đi bộ đến vùng Annapurna đều chọn Pokhara làm điểm dừng chân đầu tiên của họ, hoặc như một trạm thư giãn trước khi bắt đầu đi bộ đường dài. Pokhara cũng thu hút khách du lịch với các môn thể thao mạo hiểm như dù lượn, nhảy bungee và trượt dây. Tại đây có một trong những đường dây jeep dài nhất và nhanh nhất trên thế giới, với chiều dài 1.850 m, bắt đầu từ đỉnh đồi Sangrakot và nó kết thúc gần sông Samdi. Đường jeep có thể đạt tốc độ tối đa tới 140 km/h. Khu vực thứ ba là đồng bằng Tera ở phía nam. Nó có độ cao từ 70 đến 1.000 m, với địa hình hoàn toàn trái ngược với hai vùng kể trên. Vùng Tera là phần mở rộng của đồng bằng sông Hằng ở Ấn Độ. Nó bao gồm các đồng bằng trải dài dọc theo biên giới Nepal, Ấn Độ và những khu rừng cận nhiệt đới. Khu vực này chiếm khoảng 16% diện tích lãnh thổ và là nơi tập trung đông dân cư nhất cả nước. Nguyên nhân chính là do đất đai màu mỡ, được bồi đắp bởi nhiều con sông lớn, cùng với đó là khí hậu cận nhiệt đới, địa lý bằng phẳng, phù hợp với phát triển nông nghiệp và công nghiệp. Nhờ vậy, Terai còn được gọi là vựa lúa của Nepal. Hệ động thực vật. Mặc dù quốc gia nhỏ bé, chỉ chiếm 0,1% diện tích bề mặt trái đất, nhưng do vị trí địa lý độc đáo và sự biến đổi địa hình theo chiều dọc, Nepal là một trong những quốc gia đa dạng sinh học bậc nhất thế giới. Nó chiếm 2% tổng số loài thực vật có hoa, 4% loài động vật có vú, 8% loài chim, 2,5% loài lưỡng cư, 3,7% loài bướm, 0,4% loài nhện trên thế giới. Ngoài ra, Nepal còn có độ che phủ rừng lên đến 59.624 km², chiếm 40,36% diện tích đất của cả nước. Tại đây có tới 107 loài động thực vật quý hiếm đang bị đe dọa như hổ Bengal, gấu trúc đỏ, voi châu Á, trâu nước hoang dã và kền kền trắng. Về khí hậu, do địa hình đa dạng cho nên Nepal có nhiều dạng khí hậu khác nhau. Ở độ cao dưới 1.200 m là vùng nhiệt đới và cận nhiệt đới. Từ 1.200 đến 2.400 m là khí hậu ôn đới. Từ 2.400 đến 3.600 m là kiểu khí hậu lạnh giá. Từ 3.600 m trở lên là khí hậu cận Bắc Cực và Bắc Cực. Nhiệt độ trung bình tại thủ đô Kathmandu vào tháng Giêng là 10 độ C và tăng lên 26 độ C vào tháng 7. Độ cao cũng ảnh hưởng đến sự phân bố lượng mưa hàng năm của Nepal, nhưng nhìn chung, lượng mưa tại quốc gia này giảm dần từ đông sang tây. Tại phía đông Nepal, nhận được lượng nước mưa khoảng 2.500 mm hàng năm, ở khu vực Kathmandu là 1.420 mm và đến khu vực phía tây giảm xuống còn 1.000 mm hàng năm. Hệ thống sông ngòi tại Nepal cũng chảy theo hướng Bắc Nam theo độ dốc của địa hình, với 3 hệ thống sông bao gồm sông Kosi, sông Gandaki và sông Kanali. Bên cạnh việc cung cấp đất phù sa màu mỡ và là xương sống của nền kinh tế nông nghiệp, thì những con sông này còn có khả năng phát triển thủy điện và thủy lợi rất lớn. Tuy nhiên, do chạy qua các hẻm núi sâu và hẹp nên tàu thuyền gặp khó khăn khi di chuyển qua lại. Đây cũng là một trong những trở ngại to lớn đối với việc thiết lập các mạng lưới giao thông và thông tin liên lạc rộng rãi để phát triển một nền kinh tế quốc gia tổng hợp.
Theo số liệu năm 2020, GDP danh nghĩa của quốc gia này chỉ đạt 34,47 tỷ đô la. Theo đó, GDP bình quân đầu người chỉ là 1.196 đô la và là một trong những quốc gia kém phát triển nhất thế giới. Bên cạnh những khó khăn về giao thương do vị trí không giáp biển và địa hình đồi núi thì còn nhiều nguyên nhân khác dẫn tới sự nghèo đói của Nepal. Dù là quốc gia chưa bao giờ bị thuộc địa hóa và không bị chiến tranh tàn phá, nhưng từ những năm 1846, Nepal luôn ở trong tình trạng bất ổn chính trị, đặc biệt là cuộc nội chiến kéo dài từ năm 1996 đến năm 2006, khiến hơn 12.000 người thiệt mạng. Chính điều này đã khiến cho đất nước nhỏ bé không thể tập trung vào việc phát triển kinh tế, dù không bị xâm lược bởi các đế quốc. Ngoài ra, Nepal chỉ có một số ít khoáng sản và kim loại quý như quặng sắt, đồng và magnesit. Nhưng do thiếu công nghiệp hiện đại và tay nghề lao động khá thấp nên việc khai thác, sản xuất các loại khoáng sản còn hạn chế và chưa mang lại hiệu quả kinh tế cao. Tuy Nepal có nhiều điều kiện thuận lợi để phát triển ngành nông nghiệp, nhưng các phương thức canh tác của người dân còn lạc hậu, sản lượng thu về thậm chí còn không đủ để đáp ứng nhu cầu trong nước và phải nhập khẩu thêm từ các nước láng giềng. Cuối cùng, dù là một trong những đất nước đẹp nhất thế giới với nhiều cảnh quan thiên nhiên độc đáo, nhưng ngành du lịch vẫn chưa được khai thác triệt để và hiệu quả do những hạn chế về giao thông, cơ sở hạ tầng và đặc biệt là có rất ít các hoạt động quảng bá để thu hút khách trên thế giới. Vậy là chúng ta vừa kết thúc cuộc hành trình khám phá đất nước sở hữu nóc nhà thế giới. Các bạn thấy quốc gia này như thế nào? Hãy để lại suy nghĩ dưới phần bình luận cho 5 phút thôi và mọi người cùng biết nha. Xin chào và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo.